Vâng, xin chào các bạn đang đào Pi và những người đang quan tâm tới Pi Network nha. Tôi cũng vẫn đang đào Pi và cũng vẫn trông chờ cái ngày mà Pi sẽ mainnet dự kiến vào cuối năm nay để xem sẽ là những cái dự báo của mình hoặc là những dự đoán của mình về giá nó có chính xác hay không. Ngoài ra thì tôi cũng thường xuyên check các cái thông tin trên mạng xã hội. Nhưng mà đa số những thông tin này đang khiến người ta tưởng rằng mình sẽ giàu rất nhanh nếu như mà tham gia Pi. Dễ người dễ ta, khó người khó ta. Đúng Pi là một dự án đặc biệt, thế nhưng mà tôi không tin rằng là có cách làm giàu nhanh và nhẹ nhàng như thế. Do vậy thì tôi thường tự tìm thông tin cho mình và tự đặt ra các giả thiết để kiểm chứng cái độ tin cậy của những thông tin mà tôi đọc được ở trên mạng xã hội. Trong video số 4 ngày 12 tháng 5 năm 21 thì tôi có đưa ra một cái mức giá là 0.001 đô và cho rằng nó hoàn toàn xứng đáng với công sức mà tôi bỏ ra. Tất nhiên là các bạn bỏ ra thì nó cũng thế. Và kết quả là tôi nhận được sự tức giận của rất nhiều bạn trong cộng đồng Pi trên mạng xã hội. Trong đó có hẳn một cái trang Facebook với đông thành viên đã khóa luôn cái tính năng post và comment của tôi. Và tôi thấy rằng là họ đang ứng xử theo kiểu bịt mồm, không chấp nhận các ý kiến phản biện và tháo họ để các ý kiến mang phong cách dư luận viên, nhưng mà của những người cùng chí hướng, còn hơn là những ý kiến phản biện nhưng mà trái chiều. Hình như là các bạn trẻ đã được thấm nhuần là tư tưởng chính trị độc tài. Nhưng mà đối với tôi thì có vấn đề gì đâu. Đấy đâu phải là chỗ duy nhất để tôi chia sẻ các cái ý nghĩ của mình. Do vậy hôm nay tôi lại làm thêm một video nữa về cái network ở Việt Nam mà tôi cho là logic. Ok, thì cũng như thông lệ trước khi tới chủ đề chính thì đối với những bạn lần đầu tiên xem kênh của tôi thì tôi cũng xin giới thiệu. Tôi là một người yêu thích kỹ thuật, thích lọ mọ sáng chế lặt vặt, những thứ mà tôi cho là có ích cho cuộc sống của tôi cũng như là của gia đình. Do vậy thì những cái video của tôi trong cái kênh này nó sẽ đơn thuần vì mục đích giáo dục, giải trí và là không phải những lời tư vấn đầu tư. Tôi cũng có một cái fanpage tên là Tôi Sáng Chế và gần đây thì tôi cũng dùng để chia sẻ thêm luôn những cái video của cái kênh YouTube này. Nếu các bạn quan tâm thì có thể truy cập theo cái đường link mà tôi có để ở bên dưới phần mô tả ấy. Nếu các bạn thấy những nội dung này là phù hợp với mình thì đừng quên nhấn cái nút like, đăng ký kênh và nhấn cái nút chuông để ủng hộ kênh cũng như là nhận được những cái thông báo khi mà tôi phát hành các cái video mới. Ngoài ra thì cũng đừng quên xem những cái đường link mà tôi đặt ở bên dưới. Đó là những cái nguồn thông tin mà tôi đã dùng để dẫn chứng cho những cái video của mình. Vâng, bây giờ tôi sẽ vào chủ đề chính nhé. Chắc là các bạn đã biết rằng là mới đây thì Vingroup đã thông báo là sẽ dừng cái mảng kinh doanh điện thoại di động. Và báo chí mấy hôm nay thì cũng nói rất nhiều về việc là Pi Network liên quan đến cái vụ làm lộ 17 GB cái thông tin chứng minh thư mà được cho là của những người đào Pi. Cá nhân tôi biết là Pi sẽ không thực hiện KYC bằng chứng minh thư. Do vậy là các cái thông tin báo khả năng là không chính xác. Mà thực ra thì họ cũng đặt câu hỏi chứ họ đâu có khẳng định. Thế nhưng mà cộng đồng mạng thì đã rất sôi sục rồi. Ngoài ra trên mạng thì cũng có rất nhiều thông tin liên quan đến tình hình dự án cũng như là dự báo là rất chắc chắn về những mức giá dự kiến của Pi sau khi mainnet vào cuối năm nay hoặc là đầu năm 2022. Các bạn cứ thử search cái chữ Pi Network hoặc là giá Pi Network ở trên YouTube mà xem. Thì với những dự báo giá này thì trách gì mà họ chả ghét tôi mà khi tôi đưa ra cái mức giá chỉ là 0,001 đô. Tôi thì không nghi ngờ gì các bạn đưa ra cái mức giá này vì tôi nghĩ rằng họ cũng có cơ sở của họ. Tuy nhiên là tôi cũng chưa có kiểm chứng và chắc là tôi cũng không đi kiểm chứng những mức giá cao như thế bởi vì tôi thấy rằng giá thế nào là nó hơi cao quá. Ok, không sao. Thế thì giả sử các mức giá đó là mức giá đúng và tin cậy đi. Thế thì từ những mức giá tin cậy này thì chúng ta hoàn toàn có thể suy ra được những cái nội dung khác cũng đáng tin cậy, đúng không? Vì vậy tôi sẽ đưa ra những cái khẳng định khác dựa trên các mức giá này và đề xuất cho anh Vượng một nội dung như sau. Thế thì giả sử anh Vượng thay vì đóng nhà máy sản xuất điện thoại thì nâng công suất lên đủ để sản xuất phát cho mỗi người Việt Nam một cái máy điện thoại đến tuổi trưởng thành. Tức là mỗi người dân Việt Nam đến tuổi trưởng thành một cái máy điện thoại, một cái loại bình dân thôi. Bình dân nhất hiện nay nó là cái Vinsmart Star 4 có giá được khoảng 88 đô. Hoặc thôi làm hẳn một cái thương hiệu mới đi, nhãn hiệu mới là model là Vinsmart Pi với giá 100 đô cho dễ tính. Và những cái máy này là sẽ cài sẵn cái về cái app đào Pi và tất nhiên là người giới thiệu là anh Vượng.
Thì theo kết quả điều tra dân số năm 2019, Việt Nam có 37,6 triệu người đến tuổi trưởng thành, tức là những người đã có thể làm chứng minh thư đấy, hoặc là làm hộ chiếu vân vân, tức là đủ điều kiện để KYC. Như vậy thì anh Vượng coi như là người giới thiệu dự án Pi cho 37,6 triệu thành viên Việt Nam. Tôi đã làm sẵn hai cái bảng tính, một bảng là để tính lợi nhuận sau thuế của anh Vượng, và một bảng là để xem kết quả tác động của cái thương vụ này đối với GDP của Việt Nam năm 2021 sẽ như thế nào. Vâng, đây là cái bảng tính của tôi nhé. Giả sử là chúng ta sẽ bắt đầu đào từ ngày hôm nay là ngày 19 tháng 5, ngày sinh nhật Bác Hồ, một ngày rất có ý nghĩa đúng không? Và sẽ đào tới ngày 31 tháng 12, giá VinSmart Pi là 100 đô. Tổng số người tham gia là 37 triệu, 37,6 triệu. Chi phí điện thoại mà anh Vingroup sẽ bỏ ra là 3 tỷ 7 đô, bằng 37 nhân 100. Chi phí KYC, giả sử ở đây là anh Vượng anh bỏ luôn chi phí 1,5 đô một người để KYC cho tất cả mọi người luôn. Thì tới cuối năm ấy thì tổng số Pi mà Vin sẽ đào được đó là 10 tỷ Pi. Và nếu như mà giá bằng không đây thì là anh Vượng sẽ lỗ mất 3 tỷ 8. So với cả lợi nhuận sau thuế năm 2020 là âm mất 16 lần. Như vậy là với cái mức này thì chả điên gì mà anh Vượng anh làm. Thế thì ở cái bảng dưới là cái bảng mà để tính tương đối tính cái sự ảnh hưởng tới GDP của Việt Nam năm 2021. Thì GDP Việt Nam năm 2021, năm 2020 đó là 343 tỷ đô. Dân số Việt Nam là 97 triệu. Thế GDP đầu người năm 2020 là 3.500 đô. Và nếu như mà đào theo cái phương án này thì đến cuối năm thì một người dân sẽ đào được 1.331 Pi. Thế bây giờ giả sử tôi nhập cái giá mà tôi dự báo vào đây 0.001 đô, vẫn lỗ, anh Vượng vẫn lỗ 3,8 tỷ, âm 16 lần, nói chung là không có biến động mấy. Và dưới này thì cũng tương tự như vậy, là GDP Việt Nam sẽ âm mất 3,7 tỷ đô. Như vậy thì đúng là anh Vượng sẽ chả điên gì mà nghe ông Quân tư vấn, và cái việc mà tôi bị các bạn mắng trên mạng là đúng. Giờ hơi làm gì có cái mức giá 0,01 đô này đúng không? Thế thì bây giờ ấy, ok, thế thì tôi thử nhập cái giá mà các bạn đang dự báo vào đây nhá. Cái giá thấp nhất là 100 đô. Có những bạn là đưa ra dự báo đến tận 1.000 đô rồi 7.000 đô rồi. 100 đô này. Wow. Với cái mức giá này, thế thì lợi nhuận do Vingroup đào trong năm 2021 từ nay đến cuối năm là sẽ được 798 tỷ đô và tăng 3.388 lần so với năm 2020. Kinh hoàng đúng không? GDP Việt Nam này. Thế thì thu nhập tăng thêm trên mỗi người là 51.000 đô. Và tổng GDP tăng thêm do đào Pi đấy nhá. Đây mình không tính những cái sản xuất bình thường khác. Thì chỉ riêng mỗi đào Pi thôi là đã tăng thêm 2.731 tỷ, tăng 7,9 lần so với GDP năm 2020. Tốt quá đúng không? Với giá này thì rõ ràng là anh Vượng chắc chắn phải đồng ý chứ. Giá 100 đô, một cái giá thấp nhất trong các cái mức đề xuất mà đã lãi như này rồi. Thế thì rõ ràng là khi mà nghe cái này thì tôi tin chắc rằng là anh Vượng sẽ gật đầu ngay lập tức. Và có khi là chính phủ có khi phải phát động phong trào là toàn dân đào Pi để năm 2021 trở thành một năm là thành công rực rỡ. Vâng, như vậy thì là bằng cái cách đơn giản này, anh Vượng vừa không phải đóng VinSmart, vừa làm giàu cho Vin và vừa làm giàu cho nhân dân và cho đất nước. Nhân dân thì rất yên tâm để đào Pi, bởi vì được một tỷ phú Việt Nam giới thiệu ra mà, quá yên tâm đúng không? Chốt lại đến phần kết luận thì tôi có mấy kết luận như sau. Thứ nhất, giả sử Pi mainnet và có giá trị thật cho cộng đồng giống như mà các bạn đang kỳ vọng thì Vingroup cần thực hiện ngay và luôn cái nội dung này. Thứ hai là đội ngũ chuyên gia tư vấn kinh tế tham mưu cho chính phủ Việt Nam cũng cần phải xem video này và triển khai ngay để triển khai một chiến dịch toàn dân đào Pi, rút ngắn khoảng cách thu nhập đầu người, thậm chí là có thể vượt các nước phát triển khác. Thứ ba, nếu mà các bạn vẫn còn nghi ngờ hoặc các bạn thấy là cái đề xuất của tôi không hợp lý thì các bạn nên nghĩ tới những con số mà tôi đã sử dụng trong cái bài toán. Trường hợp bạn nào muốn kiểm tra lại file tính toán của tôi thì tôi sẵn lòng chia sẻ cái file này để các bạn cùng tính lại. Vâng, trên đây là lời khuyên làm giàu của tôi đối với anh Vượng để bắn một mũi tên và trúng rất nhiều mục đích. Mục tiêu kép vừa Covid, vừa chống Covid này, vừa tăng trưởng được GDP này, vừa tăng trưởng lợi nhuận cho doanh nghiệp này, không phải đóng VinSmart này.
Dù sao thì tôi cũng không tự tin để trực tiếp chuyển cái đề xuất này cho anh Vượng cũng như là cho văn phòng chính phủ Việt Nam. Do vậy nếu bạn nào đang làm cho Vin hoặc là có quen biết các cái lãnh đạo chính phủ thì chuyển giúp cái file này cho họ nghiên cứu nhé. Cuối cùng thì nếu các bạn nhận được giá trị từ cái video này thì đừng quên nhấn nút like và đăng ký kênh video để ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tôi sẽ tiếp tục quay lại chủ đề này. Vui chân ta cùng xuống chợ bươn trắng quay quanh bên những rừng